vào đây. Khúc này là xuống dốc phải không bé? Phải không em? Qua khúc này xuống dốc phải không? Chuẩn bị mình không biết nhớ được lắm, nhưng mà bắt đầu mình đi ra khỏi đây thì qua tới khúc này thì dốc khá là ớn. Còn đường quanh co nữa. Xung quanh đây hồi xưa thì nó ít, mà giờ thì bắt đầu người ta khai thác trồng rau á, nhà kính, nên phía trước này họ mua đất họ trồng rau rất là nhiều. Rồi, bây giờ là mình xuống con dốc khủng nhất cuộc đời của mình.
thì nó có mấy cái rãnh đó, lúc leo lên hay nếu mà bị dính vô cái rãnh là trượt xe liền, với lại đường nó khô, chứ bình thường đường nó lầy là phải quấn xích. Ôi xuống được rồi, mừng quá. Thì mình bánh xe vẫn còn zin nên nó hơi nhỏ để trượt xuống. Quên lấy chìa khóa xe. Của mình đi cắm trại. Ở đây là mình đi ở huyện Đạ Sa thuộc tỉnh Lâm Đồng. Nó cách thành phố Đà Lạt khoảng 20 cây số. Thì từ thành phố Đà Lạt đi về hướng Nha Trang, đèo Khánh Vĩnh Omega á, thì sẽ đi ngang qua đây và mình đi vào đây. Rất là khỏe. Đây, nếu mà các bạn đứng ở đây các bạn nhìn lên thì con dốc rất là kinh. Thường thì mình sẽ từ cái chỗ này bắt đầu cắm thẳng lên. Phải mang ủng nha các bạn, ủng để nó bám cho nó tốt. Đó. Khi mình chạy lên đây chạy thì nếu mình chỗ ướt quá là nó này, đường nó sẽ trơn lắm. Mình lên đó bạn gái mình, hoặc là qua những cái chỗ như khúc này, khúc lõm này nó sẽ bị trượt bánh xe, hoặc những cái tảng đá này bị trượt mà các bạn dính vào trong đó là một là xe tắt máy, hai là đảo giật đầu xe. Còn nếu các bạn lên đây rồi là một mạch kéo thẳng luôn. Có tiếng bơm. Lúc đầu mình hơi sợ, rất sợ luôn. Bây giờ thì khỏe rồi. Giờ mình lên đón bạn gái nè. Dốc khiếp lắm, các bạn có thể nhìn thấy. Dốc này chắc cũng tầm 30 độ. Anh đi mấy cái chỗ này nè, nó bám á, chứ đi này anh nghĩ là trượt nè. Không, đất cũng cứng, đá. Không, lúc xuống đây nè nhìn nó không tới nổi, chỉ có từ khúc trên kia á. Đó, rãnh nước đó đó. Đó, anh xuống tới đó xong là anh dừng cái kịch lại là tắt máy. Xong rồi anh cứ chạy mang ra đây, cái hồi ra tới đây anh trượt xuống luôn. Xuống tới đây chứ. Hả? Quá khoai. Khoai hay giống một đá sỏi, viên sỏi bụi á. Rồi, mình ở đây 2 đêm 2 ngày. Giờ thì mình quay về. Chạy về Sài Gòn. Bây giờ là 2 em. Giờ mình quay ra Đà Lạt. Trưa xong rồi bắn về Đà Lạt luôn. Thì xe mình cũng chia sẻ là mình chỉ mới thay ghi đông, lắp thêm vài món đồ trên ghi đông thôi, như sạc với lại đèn trợ sáng đi khá ổn. Mình chạy ở tốc độ khoảng 70-80 vẫn làm chủ được, chạy hơn. Đây đó, mình chạy đêm khoảng 1 giờ sáng, gần 2 giờ sáng mình tới Đức Trọng xong mình nghỉ. Xe mình chỉ có thay phụ sau thôi, thay phụ sau xong đi khác hẳn luôn.